Cổng xa quá thế này mà. Cái mặt có dưới à? I'm my baby. Trung cư này hỏi ông trung cư em phố không? Xe đừng coi đâu, đừng nắm vô đúng không? Mà các bạn đừng xe đừng coi, nó coi lại. Coi. Rồi có 5 người đi. Đâu ấy.
Bây giờ đến lượt của em bò. Rồi, cho nói ông hiểu những con là gì? Không cần nói của nó nữa. Chú gái ấy. Ông hỏi con cao 5 triệu. Còn là 2,5 triệu. nó sẽ được hiểu bao nhiêu cái vào nhá. Không phải vào nhá. Ngồi đây chắc gì. Về đây à? Đi lấy chồng xa quá thế này mà. Cái nào? Đấy à? Đi hàng năm trời không về được một lần. Ngồi xuống. Đây này bé. Wow, bắt canh ăn nhỉ? Mẹ ơi, con nhìn cái này có vẻ không lành. Cái rau tầm vóc Dạ. to này. Mua đồ. Ăn được. Không biết ăn á. Đó, chua. Ê rồi. Chua. Đây cà phê. Ăn cà phê. Con đen như này là bằng ăn. Đây là cà phê cái này. Được á. Không ăn ngon mà. Chua. Cái này ăn à? Dưới cái bàn miếng. Người ta ngồi ở trong xe á, là ăn để cho nó không say xe. Họ bán 15.000 đấy. 15.000 một cái quả này. Con cái nào cái vàng vàng ấy. Cái này này. Con này. Ôi, vừa chua vừa cay. Thì nó tầm ăn với xì xú bình đẳng rồi. Bây giờ thử thách xem ai cắn nhiều uống liên tiếp.
Thế này, có một thịt thế này. Ôi da. Đâu? Nó dẻo dẻo, mẹ nó mua cơm kia nó dẻo thế. Hả? Ở đây bây giờ có ai bán gạo lương nữa không? Ồ, nhưng mà đặc lắm. Nhớ thì một khoai ngập đi. Con ngâm cả đây, ngâm cả cái túi ở đấy rồi. Rồi. Sao đấy? Mẹ đang nấu cái gì đó?
Cơm. Mẹ đun cơm đi. Con gọi bà. Bà ơi. Vô ăn bà. Rồi, cơm tôi nào. Wow. Cơm thịt ngon nha. Ăn ngồi đây. Ăn cơm đi. Bà ăn cơm. Ở bài Bà. bà vô còn Bà già nhờ lên. mẹ ăn cơm. Già lên. Ăn lợn ở đâu? Thôi ăn đi, ăn đi. Ăn tí là Con mời bà mời mẹ. Thịt lợn này ngon lắm. Của Không phải cái này là mình mua thôi. xem rau nào có